Khi con người bắt chước tiếng mèo kêu, mèo sẽ nghĩ gì nhỉ? Có người bảo mèo sẽ thấy sợ hãi. Thử tưởng tượng mèo nhà bạn gọi tên bạn xem. Bạn có thấy rợn không? Tiếng meo meo thật ra là do xã hội hóa. Mèo tạo ra để gây chú ý, nhằm xin thức ăn và nhận sự quan tâm từ người. Chúng thay đổi âm thanh để truyền tải cảm xúc khác nhau và điều khiển hành xử con người. Dù vậy, nhiều người vẫn thích bắt chước tiếng mèo. Kiểu mô phỏng này đôi khi lại khiến mèo chú ý thật sự. Nhưng với mèo mà nói, thật khó để hiểu rõ bạn đang nói gì. Tuy nhiên nếu bạn gầm gừ như mèo, chúng không chỉ hiểu mà còn cảm thấy bị đe dọa. Theo dõi mình để biết thêm về mèo nhé.